Lon Prey Remix khúc băng khen thằng cái sụp sát. Rồi, chào các bạn và mọi người nha. Hôm nay mình quay chiếc ghe ngò đang sơn lại chuẩn bị cho cuộc đua các bạn ơi. Đó, quá trời đẹp luôn các bạn. Thành một cọp luôn nè các bạn ơi. Quá tuyệt vời. Đâu có đua ghe rất chặt đâu. Cái này là của mình là ghe ở Kiên Giang á. ở Kiên Giang, chùa Gạch Tiền nha các bạn. Quá đẹp luôn các bạn ơi. Cực kỳ. Hai bên đồng cọp luôn các bạn ơi. Quá siêu. Các bạn và mọi người cùng tham khảo nha. Mình lại mình quên mấy ông thợ đang vẽ nè, đang vẽ đang sơn luôn. Quá đẹp. Đang vẽ các bạn ơi. Đang sơn. Cái này mình sơn mấy ngày mới rồi ta? Ở chút nữa rồi luôn hả? Mau gì hả? Cái này mình sơn mấy ngày rồi? Mấy bữa nay à? Hay luôn. Chừng nào mình mới tính hạ thủy ta? Vậy hả? Đẹp ha. Mình giữ chiếc này chắc mình bơi ở vùng biển hết trơn. Chiếc ghe này là của chùa Gạch Tiền các bạn ơi. Đang sơn lại. Ai đó là ẩu đó. Màu thì ok ha.
bị cây cần câu nữa nè. DJ G. hai ba người sơn. Bạch Phúc bằng khen thằng cái sồn xoát cực. Đây là pha nước sơn các bạn. Năm nay mình chơi ông cọp trước phóng ào ào ra. Con cọp kia mà vô kia giờ gõ ghê luôn kìa, đẹp. DJ G. Đi bình thường.